Hi, xin chào. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn trải nghiệm trên máy bay to nhất thế giới của hãng hàng không dịch vụ tốt nhất và trên hạng ghế cao nhất, đó chính là Singapore Airlines Suite. Đây là chuyến bay xuất phát từ Thượng Hải đi Singapore với thời gian bay là gần 6 tiếng. Suite là tên gọi dành cho hạng ghế hạng nhất của hãng Singapore trên máy bay Airbus 380, là máy bay có 2 tầng, tầng trên lầu dành cho hạng nhất và hạng thương gia, và chỉ có 6 ghế suite cho máy bay này. Vừa ngồi vào ghế, mình được tiếp viên phục vụ champagne và khăn nóng để lau tay. Thực đơn ăn tối trên hạng nhất của hãng có 2 sự lựa chọn, đó là châu Á và quốc tế. Mình chọn thực đơn quốc tế và đó là sự lựa chọn chính xác các bạn ạ. Chút nữa các bạn sẽ thấy được chất lượng của các món ăn trên thực đơn này. Đây là tai nghe chống ồn, mình xem phim cảm giác y như trong rạp, không hề nghe tiếng ồn hay động cơ máy bay gì cả. Mình được tặng bộ kit dưỡng ẩm và nước hoa của hãng Lalique. Đây là lần đầu tiên mình sử dụng sản phẩm của hãng này, mùi rất là thơm và dễ chịu. Khoang hạng nhất được thiết kế sang trọng và rất rộng rãi. Mình khá ngạc nhiên vì đây là lần đầu tiên mình bay với hãng Singapore Airlines. Gồm có TV lớn để bạn xem phim cảm giác như ở nhà. Cửa kéo giúp cho bạn có không gian riêng tư và yên tĩnh. Ngoài ghế ngồi ra, hãng còn thiết kế giường ngủ trên không. Chút nữa các bạn sẽ thấy được khi các chị tiếp viên sắp xếp khu vực này thành giường ngủ. Nếu có người bay cùng thì cánh cửa này sẽ được hạ xuống và kết nối lại thành một phòng ngủ, giống như trong hình dưới đây. Mà bạn lưu ý là chỉ có ghế 1A, 2A và 1F, 2F mới kết nối được nha. Và bây giờ máy bay chuẩn bị cất cánh. Welcome on board Singapore Airlines. As the safety equipment on this aircraft may differ from that on other aircraft, please give us your attention as we bring you through this important safety briefing and on a journey across our island home. there are details you would not want to miss. Satay, món thịt nướng sa tế, là một trong những signature của hãng Singapore. Mình được phục vụ món ăn khai vị này cùng với trà hoa lài. Món này mình chấm 8/10 bởi vì sau khi ăn ở Singapore Lounge thì mình thấy ở Lounge ngon hơn nhiều. Singapore Airlines có hẳn một bộ sưu tập phim hay dành cho khách hàng thương gia và hạng nhất. Bộ phim này hài lắm á các bạn, và làm cho mình háo hức chuyến nghỉ dưỡng sắp tới ở Sing quá. Trong lúc đợi phục vụ, mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan khoang nha. Trên khoang hạng nhất có tới 2 phòng vệ sinh chỉ dành cho 6 ghế suite. Mình thấy được sự chu đáo của hãng khi tạo không gian thoải mái và tiện lợi cho khách hàng. Đây là phòng vệ sinh bự nhất, bên trong có cả khu vực trang điểm cho chị em phụ nữ chúng mình nè. Khi mình quay lại thì bàn ăn đã được các anh chị tiếp viên chu đáo dọn sẵn rồi. Mình được mời bánh mì và dầu ô liu để bắt đầu cho bữa ăn chính. Món kế tiếp là trứng cá tầm được dùng bằng muỗng ngọc trai và ăn kèm với bánh mì mềm. Thực đơn nước uống của hãng khá đa dạng. Mình thích loại mocktail này được gọi là Apple Bliss, vị nước táo kết hợp với nước có ga, rất là giải khát. Mình thích thực đơn tối cho chặng bay này vì có súp gà cùng với bong bóng cá và dưa lưới xanh. Ở độ cao 10.000 m mà có súp nóng thanh dịu ngon như vậy thì còn gì bằng.
Món chính của mình là phi lê bò nướng với rượu vang, ăn kèm với rau củ và khoai tây nướng. Thịt bò mềm và được nướng ở độ nóng vừa phải nên bò vừa chín tới. Mình cảm giác như là đang ở nhà hàng á các bạn vì đồ ăn quá xuất sắc. Tráng miệng mình chọn bánh sô-cô-la và kem vanilla ăn kèm với trái cây. Bánh hơi khô đối với mình nhưng tráng miệng như vậy trên máy bay là quá ổn áp rồi đúng không các bạn? Điều mà làm mình ấn tượng nhất với Singapore Airlines đó chính là sự phục vụ chu đáo. Mình từng làm trong ngành hàng không nên thấy được là lý do vì sao là hãng Singapore Airlines luôn được đánh giá là dịch vụ tốt nhất trên thế giới. Lúc này chị tiếp viên trưởng ghé ngang và nói với mình là chị rất vui khi thấy mình tận hưởng chuyến bay như vậy và cập nhật là anh xã và con đã ngủ nên bảo mình là cứ tận hưởng khoảng thời gian này cho mình đi. Bộ pyjama cùng thương hiệu Lalique tặng cho mình, chất liệu vải mềm và thoải mái. Và đây là phòng vệ sinh thứ hai trên khoang hạng nhất đó các bạn. Khi mình quay lại phòng thì các chị tiếp viên đã giúp mình dọn giường sẵn. Đây là lần đầu tiên mình thấy giường ngủ to như vậy ở các bạn trên máy bay. À, còn đây là tủ đồ để treo quần áo và vali cho hạng suite. Không gian rộng và có cả gương để soi nữa. Còn 2 tiếng nữa là sẽ đáp nên mình tranh thủ ngủ và thư giãn. Wow, chăn êm nệm ấm là đây các bạn ơi. Đây là trải nghiệm mà mình sẽ nhớ mãi. Cảm ơn Singapore Airlines đã cho mình một trải nghiệm tuyệt vời. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại các bạn ở video Singapore nhé. Chào tạm biệt.